Truyện ma Lê Huy An. Hủ tiếu thịt người. Tác giả Cổ Nguyệt. Giọng kể Huy An. Chào mừng quý khán giả đến với Huy An kể truyện ma trên kênh Truyện Ma Lê Huy An. Và cũng cảm ơn tác giả đã gửi đến chúng ta chuyện của ngày hôm nay. Và kính thưa quý vị, hôm nay không phải là đổi một bối cảnh khác, mà đây chính là ngôi nhà của tôi. Ngôi nhà của tôi, cái cảnh không phải như vậy đâu. Nhưng mà anh em tôi nhờ hiệu ứng đó, set 3 ngày nay mới có được cảnh này để quay đó nha. Cho nên đừng có đồn là nhà tôi như nhà ma giùm cái tôi bị đuổi ra khỏi nhà rồi nói sao mà tội nghiệp tôi nghe. Ok, thôi không nói nhiều nữa. Và bây giờ chúng ta bắt đầu. Truyện ma Lê Huy An. Buổi chiều, chị Năm bước thấp bước cao, quẩy theo chiếc đòn gánh đi về nhà trên con đường đất đỏ. Dần trán nhễ nhại mồ hôi, nhưng chị vẫn cảm thấy vui vì hôm nay bán hàng hết sớm. Nghĩ tới đứa con trai nhỏ đang đợi mình ở nhà, chị Năm lại cố gắng rảo bước đi nhanh hơn. Vừa đi, chị vừa liếc nhìn mấy cái bánh còng ở trong thùng. Chị bất giác mỉm cười, tự nói thầm trong bụng: chắc thằng Bảo nó vui lắm, nó thích ăn bánh còng nhất mà. Con đường nhỏ hẹp trong buổi sáng chiều in hằn lên chiếc bóng của chị với dáng vẻ cô đơn, nghiêng ngã sau từng ấy năm vẫn ở vậy một mình nuôi con. Thằng Bảo đang chơi ở trước hiên nhà, vừa hóng cổ lên đã thấy chị Năm. Nó chạy ào ra vui mừng, reo lên với vẻ mặt vô cùng phấn khích: Má về rồi. Chị Năm mỉm cười, bước chân vội vã tiến nhanh về phía con trai mình, rồi đặt chiếc đòn gánh xuống mà ôm lấy Bảo vào lòng. Chị xoa đầu của nó, nhẹ giọng lên tiếng: Con đói bụng chưa? Thằng Bảo gật đầu lia lịa trả lời: Dạ đói chứ, nhưng mà con ráng đợi má gì á. Chị Năm lục ngay trong cái túi, lấy ra gói bánh còng được quấn trong lá chuối đưa cho Bảo. Nè, con ăn đỡ trước đi, để má vô nấu cơm liền. Bữa nay má bán hết rau sớm, chứ không thôi á là tới chiều tối má mới về. Mai mốt má có về trễ thì con nhớ qua bên nhà thím Hai ăn cơm đỡ biết chưa? Má có dặn thím Hai rồi. Thằng Bảo gật đầu dạ. Sau đó nó cầm lấy gói bánh còng mà nhảy cẫng lên vui sướng, vì đối với nó, đây mới chính là món ăn ngon nhất ở trên đời này. Chị Năm đứng đó mỉm cười nhìn con, trong lòng cũng dâng lên một niềm vui vô bờ bến. Chồng của chị bạo bệnh qua đời hồi cái lúc mà chị mới mang bầu được 3 tháng. Cho tới bây giờ, thằng Bảo đã được 9 tuổi rồi, nhưng chị vẫn ở như vậy một mình nuôi con, chứ không muốn đi thêm một bước nào nữa. Bởi vì trong lòng của chị, không ai có thể thay thế được hình bóng của anh Năm. Bảo cứ như vậy mà từng ngày lớn lên trong tình yêu thương của người mẹ hiền cơ cực. Chị Năm không quản khó nhọc với 2 gánh rau, cứ đều đều hàng ngày đem ra chợ bán. Để kiếm từng đồng từng cắc, chắc chiêu chị lo cho thằng Bảo ăn học, để nó không bị thua kém với bạn bè. Buổi tối, bên trong căn nhà mái lá đã cũ sờn vì trải qua biết bao nhiêu nắng mưa, chị Năm ngồi vá lại cái áo đi học cho con. Vừa nhìn nó, chị mỉm cười. Thằng Bảo đang ngồi bên ngọn đèn dầu, lật từng trang sách cũ. Nó ngước lên nhìn chị Năm, nói: Má ơi, ngày mai đóng tiền trường á. Chị Năm thoáng khựng lại, khuôn mặt bỗng trở nên đăm chiêu, nhưng cũng khẽ gật đầu trả lời con trai: Được rồi, để ngày mốt má đưa cho con, mai má ráng gom. Thằng Bảo hơi khó chịu nhưng vẫn gật đầu, bởi nó tuổi còn nhỏ, vẫn chưa có hiểu chuyện. Chị Năm thì không bao giờ nói cho con biết hoàn cảnh của gia đình mình, lúc nào cũng cố gắng lo cho Bảo những điều tốt nhất để cho nó có thể yên tâm mà lo chuyện học hành. Thời gian cứ như vậy thấm thoát trôi qua, ngót nghét cũng đã 8 năm. Bảo dần lớn lên trong sự nuông chiều vô điều kiện của chị Năm. Không biết có phải đó là lý do khiến cho nó càng ngày càng trở nên ương ngạnh hay là không,
Nhưng Bảo không bao giờ biết suy nghĩ. Nó mặc sức chơi bời, lười làm, lại còn thêm không muốn đi học nữa. Một buổi chiều muộn, chị Năm vẫn theo thói quen gánh 2 thúng rau đã bắn sạch hết về nhà. Chị đi kiếm thằng Bảo để đưa cho nó gói bánh còng thì lại bắt gặp nó đang trốn ở bên ngoài sàn nước để hút thuốc lá. Chị Năm với vẻ mặt nghiêm nghị nhìn con, lần đầu tức giận mà nói: Con bắt đầu hút mấy thứ này từ khi nào vậy hả? Con mới có 19 tuổi, sao lại tập tành như vậy hả Bảo? Thằng Bảo mới đầu còn hơi hốt hoảng, nhưng được một lúc sau nó lại thản nhiên trả lời chị Năm: Thì sao? Con lớn rồi, má làm ơn để cho con được tự do đi. Con có phải con nít nữa đâu. Chị Năm run run 2 cánh môi, nói không thành tiếng. Học hành thì bỏ ngang, bây giờ còn tụ tập với mấy thằng thanh niên bất hảo ở trong xóm đi chơi bời. Con muốn làm má tức chết hả Bảo? Bảo không những không sợ chị Năm mà nó còn lớn giọng nói lại: Học hành cái nỗi gì khi mà lúc nào má cũng đóng tiền trường chậm trễ hơn người ta hết. Tới cái chiếc xe đi học mà má cũng không mua, quần áo thì rách cũ hết trơn hết trội. Má có biết là con bị tụi nó cười vô con mặt con không? Chị Năm thoáng ngỡ ngàng vì không nghĩ rằng lý do mà Bảo muốn đi học chỉ là như vậy. Chị cảm thấy vừa đau lòng vừa giận, nhưng mà là giận chính bản thân của mình vì không thể lo nổi cho con. Nước mắt của chị Năm bỗng chốc rơi ra lăn dài trên gò má đã chai sạn nhiều năm vì dãi dầu sương gió. Chị bất lực nhìn thằng con trai của mình đã hết mực yêu thương cưng chiều đang dần sa vào con đường hư hỏng. Chị không muốn điều đó xảy ra, cho nên đành nhẹ giọng cố gắng làm dịu đi cuộc nói chuyện lúc này. Chị Năm hít vào một hơi rồi cầm lấy gói bánh còng đưa cho Bảo. Chị nén lòng nhìn lại để tráng nặng ra một nụ cười mà nói: Thôi, má có một bánh cho con nè, con ăn đi. Nhưng thằng Bảo nó lại không thèm đếm xỉa. Nó dùng dằng bỏ đi trước khi để lại một câu như sát muối vào trái tim của chị Năm: Thời nào rồi mà còn ăn bánh còng, má tự ăn đi, con đi uống cà phê đây. Dứt lời, nó bỏ đi một nước mà không thèm quan tâm tới cảm xúc và nỗi thất vọng của má mình. Nó điềm nhiên như không, làm cho chị Năm như muốn giở quà trong cơn uất nghẹn. Chị cầm lấy gói bánh, đứng nhìn theo bóng đứa con trai xa dần mà không biết làm gì khác hơn. Chắc có lẽ do chính bản tính của chị vốn hiền lành, lại thêm với tình yêu thương bao la dành cho con mà dần trở nên bất lực khi không dám lớn tiếng nói động gì đến nó. Bảo mang theo nỗi bực dọc đi ra quán cà phê của bà Bảy. Nó ngồi phịch xuống ghế, dõng dạc kêu ly trà đá, làm cho bà Bảy cũng cảm thấy khó chịu. Bà bước ra hất hàm nhìn nó mà nói: Ê, mày còn nợ tao 4 chầu á, có tiền trả chưa mà hiên ngang kêu nước nữa vậy mày? Bảo mặc dù đang tức tối nhưng vẫn phải nhẹ giọng trả lời: Thì để mai con trả luôn lượt, cô Bảy cứ để đó đi. Nhà con ở trong xóm này chứ có xa xôi gì đâu. Bà Bảy trừng mắt gằn giọng: Thì sao? Mày mà không trả là tao tới nhà đòi má mày á, chứ nhìn bản mặt mày là biết không có tiền rồi. Bảo không mảy may lo sợ, nó còn gật đầu trả lời: Vậy cũng được. Vậy giờ làm cho con ly cà phê đi, mai cứ tới nhà con lấy tiền. Bà Bảy thừa biết Bảo vốn là con trai cưng của chị Năm Lành, kiểu gì thì chị cũng phải trả nợ cho nó thôi, nên liền gật đầu, nhưng vẫn không quên nói thêm một câu: Thêm bữa nay thôi nha mày, quán tao cũng cần vốn, chúng phải cái chùa nghe. Bảo khoát tay: Được rồi, con biết rồi mà. Bà Bảy vừa bước vào trong thì đám bạn của Bảo là tụi thằng Nam cũng vừa đi vào. Tụi nó khoảng chừng đâu 5-6 thằng, cũng toàn là những thành phần bất ổn ở trong xóm. Nam kéo ghế ra ngồi chễm chệ nhìn Bảo hất hàm nói: Ê, lát đi nhậu không? Quán của bà Tư Ụ nghe nói mới tuyển thêm em nhân viên trắng bóc, nhìn ngon quá trời luôn. Bảo nghe thấy vậy thì trong lòng cũng bắt đầu nôn nao. Nó gật đầu cái rụp đáp: Đi thì đi, mà giờ tao không có tiền, tụi mày bao rồi tao đi à? Thằng Nam có vẻ hơi lưỡng lự.
Còn chưa kịp trả lời thì bà Bảy đã bưng ra ly cà phê để xuống dưới bàn ngay cái bợp. Bảo liền ngẩng đầu lên tiếp tục nói dõng dạc: Cô Bảy, làm thêm cho tụi nó mỗi thằng một ly cà phê. Cứ để đó, con tính hết cho. Thằng Nam lúc này mới ghé sát vào tai của Bảo nói khẽ: Đi qua nhà ông hai, bắt trộm con gà chiến của ổng, đem đi bán lấy tiền đi chơi mày ơi. Tao mới nhìn thấy ổng đi ra chợ rồi, nhà không có ai hết trơn á trọi á. Vì đây không phải là lần đầu tụi nó trộm cắp. Mỗi lần thiếu tiền ăn chơi thì đều là đi trộm hết các thứ khắp xóm, nên thành ra quen thói lâu nay. Bảo gật đầu nhanh gọn đáp: Ok, uống xong chầu cà phê này thì triển luôn, chứ tao cũng chán về nhà lắm rồi. Thằng Nam bật cười khoái trá. Nó quay lại hất hàm nhìn cả đám ngồi ở đằng sau, như tỏ ý là mọi việc đã được sắp xếp ổn thỏa xong xuôi hết cả rồi. Vậy là chạng vạng tối, tụi nó bắt đầu kéo nhau qua nhà của ông hai. Thằng Bảo nó vốn nhỏ con nên lúc nào cũng được đùn đẩy cho cái việc đột nhập. Nó cũng không phản đối. Ngay lập tức nó leo rào để trèo vào trong sân. Nó mon men đi ra sau nhà để kiếm cái con gà đá mà ông hai cưng còn hơn trứng mỏng. Bảo tóm được con gà, nhưng lúc trèo rào trở ra thì xui làm sao ông hai cũng vừa kịp về tới nơi. Ông nhìn thấy có một cái bóng đen đang leo qua cổng rào nhà mình thì liền hoảng hốt la lên: Ăn trộm! Bớ người ta có ăn trộm! Tụi thằng Nam đang đứng lấp ló đợi ở bên ngoài cũng giật nảy mình, vội kéo nhau bỏ chạy, mặc kệ luôn thằng Bảo vẫn còn đang lay quay chưa thể phóng ra ngoài được. Nhưng mà cũng còn may là nó vẫn có thể thoát thân. Ông hai nhìn thấy thấp thoáng cái bóng người còn đang ôm con gà thì biết ngay ra cớ sự. Ông vô cùng giận dữ, cứ lấy đá mà ném, miệng không ngừng chửi rủa: Mà mày á mày dám trộm con thần cây của tao hả? Đứng lại! Nhưng Bảo đã chạy mất hút rồi con đâu. Ông hai vốn tuổi trung niên cho nên biết bản thân vốn không thể chạy kịp với cái bóng người nhỏ nhắn đó, nên cứ đứng một chỗ mà lớn giọng chửi giới theo. Cho tới khi bóng lưng của Bảo dần mất hút trên con đường quê yên tĩnh, lúc này đã được hoàng hôn phủ lên một màu nâu đen đặc. Bảo chạy tới ngã ba đường thì cũng đứng lại mà thở hồng hộc. Mặc dù có biến đó, nhưng tay của nó vẫn ôm chặt lấy con gà. Tụi thằng Nam không biết trốn ở đâu, lúc này mới bỗng nhiên xuất hiện, rồi cười hềnh hệt vỗ vai Bảo buông lời cảm thán: Hey, công nhận mày hay thiệt đó nghe. Tao tưởng đâu mày bị bắt rồi đó chứ. Lẽ ra Bảo phải nhận biết được rằng tụi thằng Nam vì sợ bị liên lụy cho nên mới cố tình chạy trước bỏ nó lại một mình. Nhưng không hiểu sao thằng Bảo ngốc nghếch tới mức vẫn không hề nhận ra. Thậm chí nó còn vênh mặt lên tự hào trả lời: Chuyện nhỏ, tao mà đã ra tay thì cái gì mà không xong. Vậy là cả đám đều bật cười lên, còn tung hô Bảo là nhân tài, làm cho nó lại càng thêm tự mãn với cái sự ngu ngốc của mình khi cứ nghĩ bản thân được bạn bè kính nể. Tụi thằng Nam đem con gà chiến của ông hai đi bán cũng được một số tiền kha khá. Sau đó tụi nó mới kéo nhau đi tới quán của bà Tư Ù, khi lúc này đã hơn 7 giờ tối. Con nhỏ nhân viên mới tên là Hồng nhìn thấy khách vô thì liền đon đả đi ra mỉm cười tươi rói chào hỏi. Thằng Nam kéo ghế ngồi xuống trước. Nó vênh vênh cái mặt lên, tỏ ra vẻ mình là dân chơi, rồi ngồi chéo ngoảy nói dõng dạc: Em gái, đem cho tụi anh một két bia đi. Có mọi ngón gì cứ đem ra hết cho tụi anh nghe. Hồng gật đầu thi lịa. Nó thoáng nhìn qua Bảo mỉm cười, rồi nhanh chóng quay trở vào trong, làm cho Bảo cũng cảm thấy mình run rinh. Bảo ngồi xuống ghế bên cạnh của Nam. Nó hất hàm nhìn theo Hồng nói khẽ: Ê, ngon đó mày. Thằng Nam hềnh hệt đáp: Chứ sao nữa, tao đã nói mà. Nhưng mà muốn cua nó phải có tiền, chứ không có dễ đâu nghe. Bảo chắc có lẽ đã cảm thấy say nắng Hồng rồi, mặc dù đây chỉ là lần đầu tiên gặp gỡ. Nó bình thản trả lời: Không sao, tiền không có thì kiếm, lo gì mày. Vậy là kể từ ngày hôm đó, Bảo vì muốn gặp Hồng
nên cứ lui tới quán của bà Tư Ụ mỗi buổi tối. Nó càng sa chân vào con đường trộm cắp để kiếm tiền lấy lòng người đẹp. Hôm nào thất bại thì lại dò dĩnh chị Năm. Chị không có tiền nhưng vẫn chắc mót cho Bảo cho tới từng đồng bạc lẻ cuối cùng ở trong túi mà không hề suy nghĩ. Cho tới một ngày, con Hồng ngồi xì mặt ra với dáng vẻ buồn rầu mà không thèm nói chuyện gì tới Bảo giống như mọi khi. Bảo lấy làm khó hiểu mới bèn quay sang nắm lấy tay người yêu, lo lắng hỏi: Em sao vậy? Sao bữa nay buồn hiu vậy? Hồng thở dài, nó chậm rãi lên tiếng: Má em bệnh mà không có tiền cho má đi bệnh viện. Em xin ứng lương á thì bà Tư không cho, tại sợ em nghỉ giữa chừng. Bảo nghe vậy thì cũng đã hiểu ra. Nó ngồi trầm ngâm một lúc, sau đó mới hỏi tiếp: Em cần bao nhiêu? Hồng nhanh chóng trả lời: Tới 10 triệu lận á. Bảo thoáng nhíu mày. Nó cũng có lòng muốn giúp đỡ người yêu, nhưng mà 10 triệu đối với nó thì lại là một con số vốn không hề nhỏ. Hồng nhìn thấy Bảo có vẻ lưỡng lự đăm chiêu thì cũng bắt đầu sụt sùi khóc. Nó nói mà giọng trung trung: Em đúng là đứa con bất hiếu. Tới tiền cho má đi bệnh viện mà con không đủ sức lo nữa. Bảo nhìn thấy cô người yêu bé nhỏ của mình khóc thì cũng cảm thấy đau lòng. Nó kéo lấy vai của Hồng để an ủi rồi hứa: Thôi em nín đi, chuyện này để anh lo cho. Hồng vừa nghe xong thì liền nhanh chóng bật ra nhìn Bảo bằng một đôi mắt sáng rỡ. Nó quẹt nước mắt hỏi ngay: Thiệt không? Anh cho em mượn thiệt hả? Bảo gật đầu, mỉm cười trấn an: Thiệt, nhưng không phải cho mượn, mà anh cho má em. Vì sau này em cũng là vợ của anh, má là má chung mà. Thằng Bảo nó quên mất rằng năm nay mình chỉ mới vừa tròn 19 tuổi, còn Hồng thì cũng đang kém nó 1 tuổi. Tụi nó vẫn còn là những đứa trẻ ở độ tuổi thiếu niên. Lo ăn lo ngủ còn chưa xong thì nghĩ sao mà lo tới cái chuyện tương lai muốn thành vợ chồng. Nhưng Hồng vui vẻ mừng lắm. Nó ôm ghì lấy cổ của Bảo mà hôn lấy hôn để, và còn luôn miệng nói lời cảm ơn tới người yêu. Bảo ra về khi lúc này trời cũng đã dần trở nên khuya khoắt, nhưng chị Năm thì vẫn còn thức ngồi ở bên cửa để chờ đợi. Rồi khi vừa nhìn thấy Bảo bước vào trong sân, chị Năm liền lên tiếng với giọng điệu vô cùng lo lắng: Con đi đâu mà tới giờ mới về? Làm má lo muốn chết hả? Bảo không thèm nhìn lấy chị một cái. Nó bước thẳng luôn vào nhà, chỉ để lại một câu trả lời vô cùng thản nhiên: Trời, má lo làm chi vậy? Con lớn rồi mà. Má cứ làm như con là con nít vậy. Con đi uống cà phê với mấy đứa bạn thôi mà, ngày nào cũng vậy. Bộ má không biết hay sao? Chị Năm cũng bước vào trong, còn tiện tay đóng cửa xong mới quay sang nhìn Bảo nhắc nhở: Biết là con lớn rồi, nhưng mà cũng phải về nhà sớm chứ để má lo. Thằng Bảo bắt đầu cảm thấy khó chịu với những lời nói đó của chị Năm. Nó định lên tiếng phản bác, nhưng chợt nhớ ra về cái vụ của con Hồng. Bảo ngay lập tức thay đổi hẳn thái độ. Nó quay lại nhìn chị Năm, nhẹ giọng nói: Má có tiền không? Má cho con 10 triệu đi, rồi mai mốt con đi kiếm việc làm, con trả lại cho má. Nhưng chị Năm nhướng mắt lên nhìn con trai, gương mặt biểu lộ nét bất ngờ, hỏi lại Bảo: Con cần 10 triệu để làm gì? Thì con có việc. Má cứ cho con mượn đi, mai mốt con trả mà. Chị Năm lắc đầu: Má làm gì có tiền mà tới tận 10 triệu nữa. Con cũng biết nhà mình sao mà Bảo. Má đi bán ra ngoài chợ mỗi ngày chỉ được có mấy chục ngàn bạc thôi. Bảo vẫn không tin lời má của mình nói. Nó tiếp tục nài nỉ thêm một hồi, nhưng chị Năm vẫn trả lời là không có tiền. Bảo bắt đầu tỏ thái độ. Nó quay ngoắt bỏ đi vô trong buồng, còn không quên để lại cho chị Năm một câu như trách móc: Má nhắm mà má không lo được cho con á, thì ngày xưa má đừng đẻ con ra làm gì, để bây giờ con phải chịu khổ vậy nè. Sống trong cái cảnh nghèo túng như vậy, chán chết mẹ luôn vậy đó. Chị Năm như chết lặng đứng nhìn theo bóng lưng của đứa con trai mà mình hết mực yêu thương. Vậy mà bây giờ nó lại có thể thốt ra những lời như sát muối vào trong trái tim của chị. Chị cũng không biết phải nói gì ngoài im lặng
mà đôi mắt bỗng trở nên cay xé, ngước nhìn lên trên tấm di ảnh của chồng. Lòng chị đau nhói, khẽ gọi tên anh trong đôi dòng nước mắt. Bởi vì người yêu mà ngày hôm sau lại bắt đầu công việc đi ăn trộm quen thuộc của mình. Nó thành công trót lọt cậy tủ nhà người ta để lấy tiền đưa cho Hồng. Nhưng mà con nhỏ lại bắt đầu buồn bã nói với Bảo là nhà của nó bị dột nóc nên cần tiền để sửa chữa lại. Bảo tất nhiên là vẫn đồng ý giúp đỡ. Cứ nghĩ như vậy, Hồng liên tục dò dẫm với đủ thứ lý do ở trên đời. Bảo thì không mảy may suy nghĩ, chỉ biết tiếp tục đi theo con đường trộm cắp để cung phụng cho người yêu. Chị Năm thì dạo này không đi bán rau nữa, bởi hai chân của chị không hiểu sao lại bỗng dưng trở nên vô cùng nhức mỏi. Chắc có lẽ là do những năm tháng đi bươn chải, cho nên bây giờ mới bắt đầu biến chứng khi trái gió trở trời. Chị Năm ở nhà mở một quầy nhỏ để bán hủ tiếu sống qua ngày. Chị làm có một mình, chứ Bảo thì có bao giờ động tay đến cái gì để phụ chị đâu. Cho tới một hôm, con Hồng lại thủ thỉ với Bảo là nó đang thiếu tiền để trả nợ cho má nó. Anh ơi, nếu mà không có tiền trả nợ á, thì người ta tới dỡ nhà em mất. Còn má em đang bệnh nữa, không biết má có chịu nổi không? Em thì không có ba, anh biết mà. Bảo biết chứ. Mặc dù quen Hồng chỉ mới có vài tháng, nhưng Bảo cũng có biết sơ qua về hoàn cảnh gia đình của Hồng. Bảo lại trở nên đăm chiêu. Nó muốn làm chỗ dựa cho cái đứa con gái đang tỏ ra yếu đuối trước mặt của mình, cho nên nó liền ôm lấy Hồng vào lòng mà trấn an dỗ dành. Thôi, không sao đâu. Để anh tìm cách gom tiền cho em. Em đừng có quá lo lắng, nghe. Hồng đôi mắt rơm rớm. Nó vẫn còn thúc thích níu lấy cánh tay của Bảo mà nói. Anh nói thiệt hả? Bảo gật đầu chắc nịch. Thiệt, anh có bao giờ nói dối em đâu. Hồng lúc này mới chịu mỉm cười. Nó đưa tay quẹt ngang hai dòng nước mắt đang lăn dài trên má rồi nói với Bảo. Em cảm ơn anh nhiều nghe. Không có anh á, không biết nhà em sống sao nữa. Bảo thì trong lòng đang bận suy nghĩ, bởi nó cũng không chắc là có thể kiếm được tiền, nhưng bằng mọi giá nó vẫn phải giúp đỡ cho Hồng, vì Bảo muốn chứng minh cho người yêu mình thấy rằng nó đủ sức để làm chỗ dựa và đã trưởng thành rồi. Bà Tư Ù đột nhiên xuất hiện với cái miệng rộng quang mà nhướng mày nói. Ở đây là chỗ tao buôn bán, chứ không phải chỗ cho tụi bay yêu đương nghe. Đúng là cái đồ con nít quý. Hồng giật mình đứng phắt dậy. Nó lắp bắp trả lời. Dạ con biết rồi bác Tư. Bà Tư Ù hứ dài một tiếng rồi quay bỏ vào bên trong. Bảo liếc mắt nhìn theo bà ta. Nó quay sang nhìn Hồng, hắn giọng nói. Ngày mai em nghỉ làm đi, chứ ở đây toàn là đàn ông con trai ra vào không mà. Anh không thích đâu. Hồng có vẻ lưỡng lự. Nó ngẩng đầu lên ngập ngừng nói. Nhưng mà nếu em nghỉ làm á, thì tiền đâu mà lo cho má chứ. Không sao đâu, cứ ở nhà đi, anh lo cho. Hồng nghe vậy thì cũng cảm thấy yên tâm. Nó nhanh chóng gật đầu hứa với Bảo rằng ngày mai nó sẽ nghỉ làm. Bảo đi về nhà, nhìn thấy chị Năm vẫn còn thức, đang lui cui nhặt lấy cái mớ rau đã có phần héo úa. Chị ngước lên nhìn thấy Bảo thì lại hỏi một câu quen thuộc. Con đi đâu giờ mới về? Bảo mệt mỏi trả lời. Thì đi cà phê. Má hỏi hoài vậy? Chị Năm khẽ thở dài, khuôn mặt thoáng xa sầm vì không thể nào nói được thằng con của mình. Kể từ ngày mà chị mở ra cái quầy hủ tiếu nhỏ này, bà con hàng xóm tới ăn ủng hộ nhiều lắm. Nhưng mà vẫn có một mình chị làm quần quật suốt buổi, chứ có bao giờ thằng Bảo nó động tay phụ giúp tới cái gì đâu. Chị Năm vốn biết bản tính ương ngạnh, siêng ăn, lười làm của thằng Bảo, cho nên cũng không thèm nói nó. Cứ để mặc cho Bảo suốt ngày long dong ở ngoài đường, tụ tập chơi bời với mấy đứa bạn, mà thoáng nhìn qua thì chị cũng biết tụi nó không có đứa nào hiền lành ngoan ngoãn cả. Bảo định đi vô trong nhà, nhưng lại chợt nhớ tới cái vụ tiền của Hồng. Nó bèn quay lại lên tiếng hỏi chị Năm. Má còn tiền không? Cho con mượn chút đi. Nhưng chị Năm lần này không thèm hỏi lý do, đã trả lời thẳng thừng. Làm gì có,
Má còn phải mua đồ buôn bán nữa, dành dụm để sau này lỡ bệnh hoạn thì còn có mà lo. Bảo nghe vậy thì cũng thừa biết là chị Năm sẽ không bao giờ đưa cho nó dù chỉ 1 đồng. Bảo đâm ra chán ghét nên mới bỏ đi vào trong nhà mà không thèm nói thêm một câu nào nữa. Nhưng mà giữa đêm, Bảo lại lén la lén lút chui ra ngoài. Nó rón rén đi qua bên buồng của chị Năm. Bảo bước lại gần cái tủ gỗ nơi mà nó biết chị Năm đang cất tiền ở trong đó. Nó cố gắng cử động thật nhẹ nhàng để mở tủ. Bảo nhìn thấy những tờ tiền nhàu nhĩ đang được xếp chất chồng thì vô cùng mừng rỡ, mới vội vàng gom hết đi. Nó không cần biết là bao nhiêu, nhưng vẫn cảm thấy hài lòng vì được bao nhiêu thì hay bấy nhiêu. Chứ nếu mà để nói đủ thì biết bao nhiêu mới gọi là đủ cho cái sự cần thiết của cô người yêu bé nhỏ của nó. Nhưng khi đang rón rén quay trở ra ngoài thì Bảo lại vô tình đụng trúng phải chân giường, làm cho chị Năm bỗng giật mình thức giấc. Chị nhìn thấy Bảo đang cầm cái xấp tiền trên tay thì biết ngay là nó mới vừa ăn trộm. Chị Năm giận nói lớn: Bảo, sao con dám lấy tiền của má? Bảo hơi hốt hoảng. Nó vô thức lắc đầu nói nhanh: Đâu có, con có lấy gì đâu. Đây là lần đầu tiên chị Năm tỏ ra tức giận. Chị gằn giọng nói: Vậy cái thứ con đang cầm trên tay là cái gì? Nửa đêm con vô buồng má làm gì hả? Bảo lúc này mới đối lý. Nó không biết phải giải thích như thế nào cho nên cũng nói luôn: Thì má cho con mượn đỡ đi, từ từ con trả. Không được, đó là tiền để má mua đồ bán. Con lấy hết thì má biết làm sao? Con không phụ giúp má đã đành, bây giờ con còn báo má thêm nữa hả Bảo? Bảo mặc kệ hết những lời than trách của chị Năm. Nó vẫn quyết định không trả lại mà còn dậm chân định bước đi ra khỏi buồng. Chị Năm uất ức lắm, không nhìn được nữa nên liền phóng xuống giật cái mớ tiền từ trên tay của Bảo. Nhưng nó vẫn ngoan cố giằng co, nhất định không đưa lại cho chị. Bảo điên tiết hất mạnh má của mình, làm cho chị Năm bị trượt chân té nằm lăn dài ở trên nền đất. Đầu của chị đập mạnh xuống cạnh giường, máu phun ra chảy dài động dũng đỏ tươi ở trên nền gạch. Bảo vô cùng hốt hoảng. Nó mới nhanh chóng ngồi thụp xuống, kéo lấy vai của chị Năm mà gọi: Má có sao không vậy má? Con lỡ tay thôi à, má ơi. Nhưng chị Năm lúc này đã không còn cử động. Hai mắt của chị vẫn mở trừng trừng nhìn lên trần nhà, còn mang theo nỗi thống hận với thằng nghịch tử đã nhẫn tâm gián tiếp gây ra cái chết đầy đau đớn cho má của mình. Bảo sợ hãi vô cùng. Nó đưa tay lên mũi của chị Năm kiểm tra xong thì bấn loạn, mới vội vàng buông đầu của chị rơi bụp xuống đất một tiếng. Bảo thở hổn hển. Nó nhìn hai bàn tay dính đầy máu của mình mà toàn thân bỗng trở nên run rẩy. Bảo lắp bắp tự nói một mình trong cổ họng: Không thể nào. Rồi Bảo cứ ngồi ở đó. Nó dương đôi mắt nhìn chằm chằm vào cái xác của chị Năm mà không biết phải làm cái gì. Những tờ tiền cuốn nhuộm đỏ một màu máu hôi tanh rơi vương vãi khắp ở trên mặt nền nhà lạnh ngắt. Cả một đêm dài trôi qua như vậy. Bảo vừa hoảng loạn vừa phải đấu tranh giữa sự đau thương và lý trí trước thi thể của má mình. Để rồi cuối cùng, khi ở bên ngoài trời đã bắt đầu rạng sáng, Bảo miếm môi đứng dậy, mạnh dạn đi xuống dưới bếp để lục lọi tìm con dao phai. Nó lạnh lùng phân xác của chị Năm với một gương mặt lúc này trông không khác gì một loài ác quỷ. Từng tiếng lộp cộp vang lên trong căn nhà lạnh ngắt đã từng trải qua một thời thơ ấu của Bảo với đôi tay người mẹ hiền ngày đêm chăm sóc. Để rồi bây giờ chính nó lại cầm con dao chặt đứt lìa đôi bàn tay của chị, từng nhát một không chút do dự. Máu đỏ phúng ra còn văng cả vào mặt của nó từng tia nóng hổi, nhưng Bảo vẫn không hề có chút chạnh lòng. Bảo phân xác của chị Năm ra thành nhiều mảnh rồi đem nhét vào trong cái tủ lạnh đá khá cũ của nhà mình, nơi mà chị Năm vẫn thường hay để xương thịt cho công việc bán hủ tiếu vốn thường ngày của chị. Xong đâu đó, Bảo quay lại căn buồng để lau sạch vết máu. Nó dọn dẹp hiện trường rất sạch sẽ, không chừa lại một dấu vết nào cả. Mọi thứ vừa xong thì ở bên ngoài ánh bình minh cũng đã bắt đầu ló dạng. Có tiếng của người hàng xóm vang lên. Bảo nhận ra đó chính là ông Tư Nhái.
Chị Năm ơi, mở cửa bán chưa? Sao nay trễ quá vậy nè? Bảo có phần hơi hốt hoảng, nó trung giọng trả lời: má con bữa nay mệt không có bán chú Tư ơi. Tiếng của ông Tư nhái lại lèm bèm: Trời ơi, đang đói bụng thèm hủ tiếu, vậy mà không bán. Được rồi, thì thôi để tao ra đầu đường ăn cháo lòng cũng được. Bảo đứng ở bên trong nhà ngó nhìn qua khe cửa, thì xác định ông Tư nhái đã bỏ đi, thì nó mới nhẹ thở phào rồi ngồi phịch xuống dưới nền nhà. Đầu óc của Bảo lúc này cũng trở nên bấn loạn. Nó không biết phải làm gì tiếp theo khi vừa gây ra một tội ác động trời. Bảo chợt nhớ đến Hồng. Nó ngay lập tức rời khỏi nhà để đi tìm cô người yêu bé nhỏ. Hồng vừa nghe qua xong câu chuyện, nó thảng thốt há hốc miệng, mồ hôi túa ra đầm đìa vì sợ hãi mà lắp bắp nói: Cái gì? Má anh chết rồi hả? Bảo gật đầu: Chết rồi. Bây giờ anh không biết phải làm sao nữa. Ở đằng sau đất nhà anh có mấy người thợ đang làm giường cho nhà ông chính kế bên. Có ngoan cái là thấy, cho nên anh không thể đem má đi chôn được. Họ mà phát hiện ra cái là trời ơi. Hồng lúc này cả người trung lên bật bật. Nó cũng đâu biết phải xử lý như thế nào. Nhưng mà Bảo lại lạnh lùng cất giọng. Nó không mảy may thương xót lấy má của mình dù chỉ một câu: Mà má anh chết rồi thì nhà cửa đất đai bây giờ là của anh hết. Còn có mấy lượng vàng má cất ở trong tủ nữa. Nhưng trước tiên phải tìm cách xử lý cái xác đã, không để cho người khác phát hiện được. Con Hồng nghe nhắc đến vàng thì lại bắt đầu dần trở nên bình tĩnh. Tuy còn nhỏ tuổi nhưng nó ra đời sớm và trở nên ranh ma hơn những đứa con gái bình thường. Hồng nghiêm mặt nhìn Bảo trầm giọng nói: Má anh bán hủ tiếu hả? Cái này em biết. Về nhà anh đi, em giải quyết cho. Bảo thoáng nhíu mày nhưng cũng nghe lời người yêu, sau đó dắt Hồng về nhà. Con nhỏ không chút do dự liền lôi lấy cái bịch có chứa phần thi thể của chị Năm ở trong tủ lạnh ra, đem đi vô trong bếp. Bảo hoảng hồn nhìn nó gắt hỏi: Em tính làm gì vậy? Hồng bình thản trả lời, khuôn mặt hằn lên nét lạnh lùng: Thái thịt bán hủ tiếu, còn xương thì hầm. Phải hợp thức hóa cái xác, chứ không lẽ anh tính đi trong nhà hoài sao? Bảo nghe mà lạnh sống lưng, mồ hôi nó túa ra ướt cả trán. Bởi nó không nghĩ rằng Hồng lại dám làm cái chuyện này. Nhưng chỉ được một lúc, Bảo cũng gật đầu nhưng giọng có vẻ run. Nó lại hỏi: Nhưng mà có chắc được không em? Lỡ người ta biết thì sao? Hồng thản nhiên đáp: Không sao đâu, cứ để em lo. Vậy là đứa con gái nhìn có vẻ mỏng manh yếu đuối đó đã lạnh lùng ra tay lóc đi những miếng thịt đã đông đặc máu của một con người ở trong căn nhà vẫn còn chưa rõ sáng. Cái đầu của chị Năm thì Hồng đem bỏ vào trong nồi súp. Bảo trông thấy rõ đôi mắt của chị vẫn còn đang mở to nhìn mình trân trối. Nó vô cùng sợ hãi bèn quay đi. Nhưng Hồng thì ngược lại, nó bình thản lấy cây giá để nhấn đầu của chị Năm xuống dưới đáy nồi. Hơi nóng bốc lên ngung ngút, còn mang theo cái mùi tanh tưởi xộc lên, làm lan tỏa trong khắp căn phòng bếp thật vô cùng ghê rợn. Ở bên ngoài sân trước, lác đác đã có vài người tới để gọi hủ tiếu. Bảo run run đôi bàn tay bê từng tô ra ngoài. Nó không dám nhìn thẳng vào trong tô đang có mấy lát thịt đỏ ao và cái chất đặc sánh của nước dùng vẫn đang dậy lên một mùi hương vô cùng khó ngửi. Ông hai ở kế bên nhà trông thấy Bảo đang bê tô hủ tiếu thì cũng cảm thấy thắc mắc, cho nên liền hỏi: Ủa, rồi má mày đâu? Sao mày lại đứng bán vậy nè? Bảo luống cuống trả lời: Dạ, má con bệnh, đang nằm nghỉ ở trong nhà, cho nên con với bạn con bữa nay mới ra phụ má bán á. Ông hai khẽ gật gù nhưng vẫn tiếp tục thòng thêm một câu: Dữ ác khôn, đó giờ tao mới thấy mày phụ má mày. Nhưng mà biết thay đổi thì vậy cũng tốt. Lớn rồi nha con nghe. Bảo gật đầu cười gượng.
Nó vội vã quay đi để không phải nhìn thấy cái cảnh ông hai đang gắp lấy miếng thịt chuẩn bị bỏ vào trong miệng. Rồi cứ như vậy, từng tô hủ tiếu được đem ra ngoài cho tới tận khi trời trưa. Số thịt còn dư thì Hồng lại đem cho vào tủ lạnh để ngày mai bán tiếp. Hồng còn vớt cái hộp sọ của chị Năm với một mớ xương trên toàn bộ cơ thể đem bỏ vào trong bịch ni lông. Nó hất hàm nói với Bảo: Nội tạng cứ để trong tủ lạnh từ từ tính. Còn cái này á, anh đem ra sau nhà chôn đi. Có ai nhìn thấy thì cứ nói là xương heo. Anh nói là sợ chó mèo nó tha bậy bạ cho nên mới chôn vậy, không sao đâu. Bảo rung lên cập cập. Nó cầm lấy cái bịch có chứa những mảnh tàn dư của cơ thể má mình mà không hề cảm thấy tội lỗi. Nó cũng chỉ cảm thấy sợ vì đây là xác người. Bảo ngước mắt lên nhìn Hồng, cất giọng nói khe khẽ: Liệu có ổn không? Hồng nghiêm mặt trả lời: Đã nói là không sao, anh cứ làm y như lời em nói đi. Bảo vô thức gật đầu. Nó cầm cái bịch ni lông mà chậm rãi đi ra bên ngoài khoảng đất trống ở phía sân sau. Nó run rẩy đào xới một lúc thì có một người thợ làm ở vườn bên cạnh nhìn sang hỏi lớn: Ủa? Mày làm gì vậy? Trồng cây hả? Bảo giật mình nhưng cũng nhanh chóng bình tĩnh trả lời, nói giọng sang: Dạ. Anh ta cười lớn nói tiếp: Vậy thôi làm đi. Tại tao thấy lạ. Tao làm ở đây xưa giờ có thấy mặt mày ló ra vườn đâu nè. Bảo không trả lời mà chỉ gật đầu mỉm cười cho qua, xong mới lại tiếp tục công việc của mình. Nó giấu cái bịch ni lông ở phía sau lưng cho tới khi đào được một khoảng đất vừa phải mới vội vàng đem má mình bỏ xuống. Ngày hôm sau, con Hồng lại đem mớ thịt ở trong tủ lạnh ra để tiếp tục cho cái công việc hợp thức hóa phần thi thể của chị Năm. Nhưng là ở chỗ là không ai phát hiện ra cả. Thậm chí có người còn tấm tắc khen là Hồng nấu hủ tiếu ngon hơn chị Năm nhiều. Bảo thì nó vẫn không dám nhìn. Nó chỉ bưng ra để xuống rồi ngay lập tức đi thẳng vào trong nhà. Ông hai vốn là người hay để ý cho nên lại chờ Bảo ra để mà hỏi: Ủa? Vậy má mày khỏe hẳn chưa vậy? Bảo ậm ừ trả lời: Dạ. Ông hai khẽ nhướng mày nói tiếp: Hay để lát tao kêu thím hai bay qua coi má mày sao, chứ bệnh gì mà lâu dữ vậy nè. Bảo thoáng giật mình. Nó xua tay nói gấp: Thôi không cần đâu. Má con cũng đỡ rồi. Tại ra ngoài gió cho nên con mới kêu má con là cứ nằm trong nhà nghỉ cho đỡ đó chứ. Con lớn rồi cũng phải phụ má mà. Ông hai nghe vậy thì cũng gật gù trả lời: Thôi ráng coi chăm sóc cho má mày. Tao thấy ba cực khổ đó giờ. Mày biết suy nghĩ vậy là tốt đó con nghe. Bảo thở phào, mồ hôi rịn ra ướt trên trán, buông miệng nói: Dạ con biết rồi. Vậy đó mà mấy ngày sau, khi số thi thể của chị Năm đã được Hồng đem đi chế biến hết sạch, nó lại kêu Bảo phao tin đồn là chị Năm bỏ nhà đi theo một người đàn ông xa lạ nào đó, làm cho cả xóm ai nấy cũng đều cảm thấy khó tin. Nhưng mà không tin làm sao được khi chính miệng của Bảo đã nói ra như vậy. Không lẽ nó lại đi đặt điều không có để vu oan cho má của mình? Vậy là người trong xóm lại bắt đầu rỉ tai nhau về câu chuyện chị Năm bỏ nhà đi theo trai. Chỉ có vợ chồng ông hai là vẫn còn bán tín bán nghi. Bà hai ngồi trên mâm cơm khẽ nói với chồng: Nè ông, không lẽ chị Năm sống vậy thiệt hả? Tôi thấy có gì lạ lắm mà nghe. Ông hai cũng gật đầu trả lời: Nào giờ đâu có thấy chỉ quen ai, tự dưng bỏ đi vậy. Tôi cũng thấy lạ nghe. Bà hai đặt chén cơm xuống bàn rồi nói tiếp: Tóm này biết bao nhiêu người thầm thương trộm nhớ chị Năm, mà có thấy chị ấy đối thoại tới ai đâu. Ông hai thoáng im lặng một lúc như để suy nghĩ rồi mới lắc đầu trả lời vợ: Biết đâu chị ta thương người ở xứ khác thì sao?
thằng Bảo nó nói như vậy thì thôi mình biết vậy chứ. Không lẽ nó lại đi đặt điều nói xấu ma nó. Bà hai cũng gật gù rồi lại tiếp tục ăn cơm, không nói thêm gì nữa. Về phần của Bảo và Hồng, tụi nó bắt đầu đem số vàng dành dụm của chị Năm đi bán. Bảo chỉ chừa lại một ít để đãi đằng bạn bè ăn nhậu, còn bao nhiêu thì nó đưa hết cho Hồng để lo việc trả nợ cho gia đình. Bảo rất nhanh chóng quên đi mọi chuyện. Nó không hề cảm thấy cắn rứt lương tâm hay một chút tội lỗi gì với đấng sinh thành. Bảo vẫn thản nhiên với những cuộc vui cùng bạn bè. Cho tới khi hết tiền thì nó mới quay trở về nhà mà bày ra bán hủ tiếu, nhưng đâu còn ai muốn ủng hộ nó nữa. Bảo chán nản ngồi chống cằm, chợt nhớ tới Hồng, cho nên mới liền đi kiếm người yêu khi trời lúc này đã sẫm sẫm tối. Nhưng khi Bảo vừa tới ở trước cửa nhà thì nó đã nhìn thấy Hồng đang ngồi bên cạnh một người con trai khác. Bảo điên tiết lao vô, nó chỉ tay vào mặt cậu trai kia mà la lớn: "Chuyện này là sao hả Hồng? Thằng này là thằng nào?" Hồng còn chưa kịp lên tiếng thì thằng thanh niên kia vênh mặt lên trả lời: "Tao là người yêu của Hồng. Tao mới phải hỏi mày là ai mới đúng đó." Bảo hai cánh môi giật giật, đôi mắt của nó hằn lên chằng chịt những tia giận dữ rồi trích qua kẻ răng: "Tao mới là người yêu của Hồng. Mày là thằng chó nào hả?" Nhưng Bảo còn chưa dứt lời thì đã bị ăn ngay một cú đấm như trời giáng vào trong mặt. Nó ngã lăn cù ra nằm dài trên đất. Hồng lúc này mới chậm rãi bước tới ngồi xuống. Nó nhếch miệng mỉm cười nhìn Bảo: Anh hết giá trị lợi dụng rồi. Biết điều thì nên cút đi. Đừng làm phiền tôi nữa. Nếu không á, tôi sẽ phanh phui hết mọi tội lỗi của anh. Lúc đó nghe, đừng trách sao tôi không nể tình á. Bảo bây giờ mới nhận ra bộ mặt thật của cô người yêu. Nó cũng không ngờ là Hồng tuy tuổi còn nhỏ như vậy mà vô cùng gai góc. Bảo không dám nói gì nữa. Nó cố nén đầu ôm lấy mặt mình đứng lên. Nhưng trước khi bỏ đi, nó không quên để lại một câu hăm dọa: Tụi mày nhớ đó." Hồng nhìn theo bóng lưng nó, khẽ nhếch mép cười khinh bỉ, rồi lại tiếp tục xà vào lòng của anh chàng người yêu chỉ mới quen được vỏn vẹn có 3 ngày. Bảo thất thểu quay trở về nhà. Nó ôm theo nỗi hận nhưng không biết phải làm gì. Bảo vô thức đưa mắt ngó nhìn xung quanh căn nhà trống trải mà tự dưng lúc này cảm thấy nhớ đến chị Năm. Và cũng vừa hay, Bảo đi nhìn thấy ở trong buồng của chị hình như có một cái bóng người đen thui đang ngồi chải tóc. Bảo thất kinh hồn vía. Nó vội đứng lên lùi lại mà trống tim cứ đập thình thịch ở trong lồng ngực. Nhưng khi nhìn kỹ lại thì Bảo lại không có thấy gì cả. Nhưng nó vẫn không dám bước vào để kiểm tra. Bảo cảm thấy có chút sợ hãi vì căn nhà lúc này bỗng trở nên vô cùng lạnh lẽo. Còn chưa hết nỗi bàng hoàng thì bỗng ở dưới bếp lại vang lên tiếng bụp rất lớn. Bảo hoảng hồn ngoảnh đầu nhìn ra sau thì nó nhìn thấy có một bóng người mặc áo trắng đang đứng thấp thoáng với mái tóc rủ dài buông xõa xuống tới dưới chấm lưng. Nó mơ hồ nhận ra cái dáng người gầy gộc đó. Nó bắt đầu run rẩy, mồ hôi túa ra ướt nhẹp cả đôi bàn tay đang nhìn chặt xuống dưới cạnh bàn. Bỗng đèn trong nhà tự nhiên tắt đi. Ở dưới bếp cũng đồng thời vang lên những âm thanh đụp bụp, nghe cứ như là tiếng của người nào đó đang chặt thịt, làm cho Bảo vô cùng sợ hãi. Nó không nghĩ nhiều, liền cắm đầu chạy như bay ra khỏi nhà. Vừa chạy vừa thở hây lên, miệng cứng đờ không thốt được ra chữ nào. Thằng Nam đang đi trên đường tới quán của bà Tư Ù. Nó nhìn thấy Bảo đang chạy thục mạng, liền nắm áo lại. Nam nhướng mày hỏi: "Ê, mày làm gì chạy như ma đuổi vậy mày?" Bảo lúc này mới hoàn hồn. Nó lắp bắp trả lời ngắt quãng: "Đúng, có ma." Nam tỏ ra ngờ vực, tưởng Bảo say rượu nên hỏi tiếp: "Cái gì? Ma gì? Mới giờ này? Xỉn sớm mày." Nhưng Bảo lại lắc đầu ngoại ngoại. Mặt mày nó tái mét không nói tròn câu. Tao không có xỉn.
Có ma, có ma thật đó. Thằng Nam vẫn chưa tin. Nó mới dí sát vào mặt của Bảo để ngửi thử, nhưng quả là không có nghe mùi rượu. Nam chậm rãi nói: Bộ mày thấy ma thiệt hả? Ở đâu vậy? Bảo vừa định lên tiếng thì bỗng nhớ ra người đó là má của mình. Nếu bây giờ mà kể ra thì khác nào thằng Nam nó lại biết chị Năm đã chết rồi. Bảo cố gắng trấn tĩnh. Nó hít sâu một hơi vào trong lồng ngực như để tự trấn an. Xong nó lắc đầu trả lời: Không có. Tao mới coi phim, thấy ma trong đó nên sợ thôi à. Thằng Nam thở phào. Nó tát mạnh vào vai của Bảo một cái rồi cười hề hề nói lớn: Mày ngáo đá hả mày? Làm tao giật mình nè. Tưởng đâu mày gặp ma thiệt không mà. Ê, đi ra quán bà Tư lay rai chơi. Dạo này bết quá mẹ ơi. Bảo gật đầu đi luôn mà không hề suy nghĩ. Bởi lúc này chỉ có rượu mới có thể giúp nó phần nào quên đi nỗi sợ. Vậy là hai thằng lại kéo nhau đi qua bên quán của bà Tư ù. Nhưng khi bà ta vừa nhìn thấy tụi nó thì đã tỏ ra khó chịu và tằng hẳn nói: Quán tao không có bán thiếu đâu à. Tụi bay có tiền không mà nhậu? Thằng Nam dên mặt lên trả lời: Con mới đi nhậu chứ. Cậu Tư khi dễ tụi con hoài. Bà Tư ù hứ một cái nói bâng quơ: Thì ai biết tụi bay. Tao nói trước vậy để khỏi mít lòng. Nam hất hàm nói: Thôi cô Tư, cho con 2 chai rượu chuối với mấy con khô mực đi nghe. Lẹ lẹ. Bà Tư không nói gì nữa mà bỏ vô trong quầy. Bảo lúc này mới nhìn sang Nam hỏi: Tiện đâu mày có rủng rỉnh vậy? Nam trả lời nho nhỏ: Thì tao đi trộm chứ ở đâu có mày. Hả? Trộm cái gì? Thằng Nam đưa tay lên miệng ra dấu cho Bảo giữ im lặng. Xong nó mới nói: Ở bên công trường Gò Mã đó, người ta đang xây cầu. Tao vô đó trộm sắt, bán được nhiều tiền dữ lắm. Bảo nghe vậy thì cũng bắt đầu cảm thấy hứng thú. Nó quên bén đi nỗi sợ, mới vội vàng ngỏ tiếng hỏi thằng Nam. Nam chỉ cho Bảo cách lén vô trong công trường, rồi còn tới cách để trút sắt. Bảo chăm chú lắng nghe. Đầu của nó gật gật ra chiều đã hiểu. Buổi tối hôm đó, hai thằng về nhà của Bảo để ngủ sau khi đã say khướt. Bảo thì vừa về tới đã nằm lăn ra bộ ván ngựa mà là một giấc không biết trời trăng mây gió gì. Chỉ có thằng Nam thì tỉnh hơn một chút. Nó quờ quạng đi xuống dưới bếp để kiếm nước uống vì nó cảm thấy hơi khô cổ. Căn bếp âm u tối hù, chỉ được một vài giọt sáng phát ra từ trên gian nhà trước rọi xuống. Nam cố gắng tìm hoài cũng không thấy cái công tắc đèn ở đâu. Nó đành sờ soạn thì vừa hay trúng ngay cái tủ lạnh. Nam mừng muốn chết gì khác. Nó nắm ngay vào cánh tủ giật mạnh ra, nhưng lại thất kinh hồn vía khi trông thấy một cái đầu người tím tái đang mở trừng trừng đôi mắt nhìn mình. Nam nó ngã phịch xuống dưới đất, cái quần ướt nhẹp vì quá sợ hãi. Nó méo máu gấp bắp kêu lên, nhưng không hiểu sao âm thanh cứ bị đứt quãng trong cổ họng. Bảo ơi. Nhưng Bảo lúc này đã xỉn quắc cần câu, đang nằm ngủ say như chết. Nó có nghe thấy cái gì đâu chứ. Nam như chết cứng. Nó nhắm tịt mắt vào chứ không dám nhìn lên trên tủ lạnh nữa. Còn chưa hết bàng hoàng thì ở đằng sau lưng Nam lại đột ngột vang lên một tiếng bụp rất lớn. Nó giật bắn mình quay lại thì trông thấy có một cái bóng đen trên tay đang cầm con dao bầu. Người đó như không hề biết có sự tồn tại của Nam, cho nên vẫn đứng xoay lưng mà bổ từng nhát dao lụp bụp xuống dưới chiếc thớt gỗ. Và còn một điều kinh dị hơn nữa là trên tấm thớt đó có một cánh tay người vẫn còn đang ngoe ngoẩy. Nam lúc này như muốn á khẩu. Nó bắt đầu lết dần ra phía bên ngoài, toàn thân dưới ướt sũng vì quá đỗi sợ hãi, cho tới khi nó lết được ra gần ở bên ngoài ngạch cửa.
Nam mới cố gắng đứng dậy và cắm đầu chạy thục mạng. Nó bỏ lại đằng sau lưng căn nhà u tối kỳ dị mà không dám ngoái đầu nhìn lên thêm một lần nào nữa. Phần của Bảo thì vẫn ngủ ngon lành. Nó đâu có biết chuyện gì đang xảy ra. Nhưng có một cái bóng người gầy guộc lúc này bỗng dưng tiến lại về phía cô Bảo mà nhìn nó đăm đăm. Đó là cái bóng của người mẹ hiền vẫn một lòng lo lắng cho đứa con trai mà mình đứt ruột đẻ ra. Mặc dù nó đã trót mang một cái lỗi lầm không thể nào tha thứ được. Mấy ngày hôm sau, Bảo lấy làm lạ vì không thấy thằng Nam tới nhà để tìm mình. Nó bèn đi tới quán của bà Tư Ù thì đúng thật là đã bắt gặp thằng Nam đang ngồi lai rai cùng với đám chiến hữu. Bảo nhanh chóng bước vô. Nó vỗ vai của thằng Nam một cái bóp rồi lớn tiếng nói: Ê, mấy bữa nay mày biến đi đâu vậy? Nam quay phát lại. Nó vừa nhìn thấy Bảo thì nó đã hết hồn nhớ tới chuyện hôm trước. Nam nói ngắt quãng: Thì tao ở nhà chứ đâu. Bảo thoáng nhíu mày. Nó khom xuống hỏi: Mày làm cái gì mà mặt mày tái mét vậy? Thằng Nam không biết trả lời thế nào. Nó bèn đứng phắt dậy níu lấy tay của Bảo lôi ra ngoài, còn không quên xoay qua nói với đám chiến hữu một câu: Tụi bay ngồi chơi đi nghe, tao có việc lát. Vậy là nó kéo thằng Bảo đi ra bên ngoài. Nam trầm giọng nói: Ê, hôm trước mày nói mày gặp ma hả? Ở đâu? Có phải ở trong nhà mày không? Bảo giật mình. Nó hơi ngập ngừng trả lời: Sao mày hỏi vậy? Nam khoát tay đáp: Thì mày nói đi, có phải không? Bảo suy nghĩ một lúc mới ậm ừ nói: Thì tại tao coi phim ma nên thần ồn ác thần tính. Nhà tao bình thường có gì đâu. Nam bất giác trùng mình khi nhớ lại cảnh tượng đêm đó. Sau đó nó mới kể lại cho Bảo nghe. Bảo cũng hơi run người, nhưng thật sự là mấy hôm nay nó không còn nhìn thấy hay nghe thấy có điều gì khác lạ nữa. Bảo bèn lên tiếng trấn an bạn, vì cũng không muốn thằng Nam nghi ngờ về cái chết của chị Năm. Nó nói: Chắc mày say cho nên bị ảo giác thôi. Hôm bữa tao cũng vậy mà. Nam hơi nhíu mày tỏ vẻ nghi ngờ. Nó hỏi lại: Mày nói thiệt không đó? Thật chứ sao? Thôi, giờ tao với mày đi vô công trường đi. Mấy nay hết tiền xài rồi, chán quá à. Thằng Nam gật đầu, bởi nó cũng đang hết tiền mà. Vậy là hai thằng bắt đầu kéo nhau đi vô xóm Gò Mã trong cái tiết trời đêm gió lạnh căm căm. Thằng Nam thì vốn đã quen rồi. Nó ngồi thụp xuống để tránh bị phát hiện, sau đó mới khoát tay ra hiệu cho Bảo đi theo phía sau mình. Bảo trườn lên nói khẽ: Tối quá, sao thấy đường vô trong đó được? Chỗ lấy sắt ở đâu vậy? Nam đưa ngón tay lên miệng: Nói nhỏ thôi. Không thôi là mày cứ đứng ở đây canh chừng cho tao cũng được. Tao vô đó lấy. Lỡ có ai phát hiện thì mày chỉ việc hú một cái ra hiệu, tao tự biết đường mà trốn nghe. Bảo gật đầu, nhưng lại nhớ ra việc ăn chia. Nó hỏi ngay: Ê mà khoan, vậy rồi chia sao? Thằng Nam gắt: Thì chia đều. Ai mà ăn đầu cha của mày đâu, mày lo quá à. Bảo lại gật đầu rồi đứng ở bên ngoài hàng rào mà ngó nhìn giáo giác. Phần Nam thì lúc này cũng đã lẻn vào bên trong. Nó chậm rãi đi tới bên cái đống vật liệu đang được chất ngổn ngang, rồi bắt đầu mộp xuống mà trút từng cây sắt. Nhưng đột nhiên Nam bỗng cảm thấy sống lưng của mình lạnh toát, giống như có một luồng gió đang thổi lùa vào bên trong da thịt của nó vậy. Nam khẽ nhíu mày. Nó trùng mình một cái, sau đó mới chậm rãi quay người, thì đập vào mắt của Nam là một khuôn mặt trắng bệch với hai cái tròng mắt xanh lè của một người đàn bà không rõ từ đâu tới. Nam thất kinh hồn vía. Nó ngã giật ra sau, miệng mồm méo sệt qua một bên. Nam lắp bắp nói trong ngắt quãng: Bà, trời ơi, bà.
Má người ta có ăn trộm, lộn, má người ta có ma. Người đàn bà với thân ảnh quái dị lúc này mới nhẹ lướt đi ở trên mặt đất. Bà ta tiến về phía cô Nam trong bộ dạng rất đáng sợ, rồi dừng lại ở một khoảng cách vừa đủ gần. Trong khi thằng Nam còn chưa hết nỗi bàng hoàng thì người đàn bà đột nhiên đưa đôi tay nổi đầy những sợi gân đen xì lì lên mà gỡ lấy cái đầu của mình xuống. Nam há hốc miệng, nó muốn hét lên nhưng không hiểu sao họng của nó cứ như bị ai đó bóp chặt lại. Nam lắc đầu ngoay ngoậy, lết lùi ra ngoài sau, nước mắt nước mũi chảy ròng ròng. Nó mếu máu cố rặn ra được vài chữ: trời ơi, Bảo, cứu tao. Nhưng mà Bảo nó đâu có nghe thấy cái gì. Nó vẫn đang đứng ở bên ngoài để canh chừng. Nam lúc này mới dùng hết sức bình sinh mà đứng dậy. Nó cuống cuồng chạy như bay ra ngoài, lướt ngang qua Bảo một cái vèo như không hề nhìn thấy. Bảo đứng ngơ ngác rồi cũng chạy đuổi theo Nam. Nó ý ới gọi: ê, thằng kia, đừng lại! Tự nhiên mày chạy đi đâu vậy, Nam? Thằng Nam đâu có nghe thấy. Nó cứ cắm đầu chạy thục mạng cho tới khi Bảo bắt kịp được nó, níu lấy cổ áo của nó. Bảo vừa thở hồng hộc vừa nói: mày làm cái gì mà chạy như ma đuổi vậy? Thằng Nam mặt mày vẫn còn tái xanh. Nó lắp bắp trả lời: mày nói đúng rồi đó, con ma cục đầu luôn mới ghê. Bảo lấy làm khó hiểu. Nó lại nghĩ là do thằng Nam say rượu cho nên mới tán lên đầu Nam một cái mà la: mày ngáo vừa thôi, ma cái gì mà ma? Thằng Nam còn đang định phân bua thì ở sau lưng của Bảo lại thấp thoáng xuất hiện một cái bóng người mặc áo trắng. Nam nhìn thấy rõ ràng vẫn là người đàn bà đó đang ôm lấy cái đầu mà lướt đi là ở trên không. Nam vô cùng hoảng sợ. Nó không nói gì được nữa mà chỉ có thể hét lên một tiếng rồi xoay người tiếp tục bỏ chạy. Bảo chưa hỏi được gì, nhưng nó đã đuổi theo mệt rồi cho nên bây giờ không thèm đuổi nữa. Bảo đứng nhìn theo bóng lưng của Nam khuất dần trên con đường lộ đất âm u mà chỉ thở hắt ra một cái rồi tự nói một mình: má, cái thằng ngáo này thiệt tình chứ. Mày không muốn ăn chia với tao thì nói đại mẹ đi, còn mày đặt ma cỏ nữa, kim cơ gì đâu không mà. Tao không cần mày nữa. Đúng là tụi mày không phải bạn tốt của tao, toàn là cái thứ gì đâu không mà. Bảo bực dọc đi về nhà. Nó không hề biết là đằng sau lưng của mình đang có một đôi mắt nhìn theo nó đăm đăm. Đó là ánh mắt dịu dàng của một người mẹ hiền vẫn luôn lo lắng cho con. Nó không muốn con mình giao du với những loại người không tốt. Nhưng Bảo thì đâu có biết. Mặc dù bản thân nó vốn đang mang một cái tội bất hiếu rất nặng nề. Mấy ngày sau, Bảo có tới tìm Nam vài lần, nhưng mà lần nào thì thằng Nam cũng bị ma dọa. Nó sợ tới mức trốn biệt luôn. Bảo thì cứ nghĩ là Nam đang muốn nghỉ chơi với mình cho nên cũng không thèm giao du nữa. Nó lẳng lặng đi về nhà. Rồi tới khi đói quá không biết làm cái gì, Bảo đành phải đi tới đại lý mà làm vé số để hàng ngày bán dạo. Cốt cũng chỉ để kiếm được vài miếng cơm bỏ vào trong bụng, chứ không lẽ cứ ở vậy không hoài thì lấy cái gì mà ăn. Hồng thì sau ngày đó nó lại tiếp tục đi làm ở quán nhậu trên xã, cặp kè với đủ loại người. Có khi nó còn cặp luôn với mấy ông già đáng tuổi cha chú mình. Thật không thể tin được là Hồng năm nay chỉ vừa tròn 18 tuổi, vậy mà lại sống buông thả hư hỏng như vậy. Cái quán nhậu mà Hồng làm vốn kim luôn về dịch vụ massage, cho nên thu nhập của nó ngày nào cũng trũng trĩnh. Rồi một buổi chiều, Hồng bắt xe ôm để chạy về thăm nhà với định đưa thêm một ít tiền cho má nó. Ông Sáu chạy xe ôm tuần nào cũng chở Hồng về, cho nên cũng thành ra quen biết. Ông đưa nón bảo hiểm cho Hồng, vừa mỉm cười vừa hỏi: sao này trễ vậy con? Hồng nhún vai đáp: Tại có khách trễ thôi chú.
Ông Sáu vốn biết bản tính của Hồng hay khó chịu, cho nên cũng không dám hỏi nữa, mà nhanh chóng đề máy rồi lái thẳng ra con đường lớn. Cho tới khi gần tới nhà thì đột nhiên Hồng cảm thấy ở đằng sau lưng của mình có một luồng hơi lạnh buốt cứ len lỏi vào trong da thịt. Nó bất giác rùng mình. Sau đó nó quay đầu nhìn ra ngoài sau thì bỗng hoảng hồn khi phải đối diện với một khuôn mặt nhuốm đầy máu đỏ, hai hốc mắt thì sâu quắn đen ngòm. Hồng hét lên một tiếng thất thanh. Nó ngã ra sau rồi té luôn xuống dưới đất. Ông Sáu ngồi ở đằng trước cũng hết hồn hết vía, liền thắng xe lại gấp mà chạy tới đỡ Hồng. Nhưng nó đã bất tỉnh nhân sự, mặt mày đã bị đất đá đâm vào thủng một lỗ, làm cho ông Sáu sợ xanh mặt, mới tức tốc đưa nó lên xe chở nó vào bệnh viện. Cũng may là Hồng chỉ bị trầy xước bên ngoài, nhưng gương mặt thì bị hư hết luôn rồi. Nó không còn đi làm được nữa, cho nên đành phải ở nhà để cho má nó nuôi, nhờ vào số tiền mà bấy lâu nay nó dành dụm được. Bà Lý, má của Hồng, cứ ngồi trên bàn trà ngó nhìn con gái, chốc chốc lại thở dài rồi chép miệng. Con người ta đi làm kiếm tiền đem về thấy mắc ha mà, chứ đâu có như tao vậy. Giờ phải khổ nuôi thêm đứa vô tích sự. Hồng nghe như vậy thì bắt đầu nổi máu nóng. Nó liếc nhìn bà Lý gằn giọng. Má nói vậy mà nghe được hả? Vậy chứ bấy lâu nay con đi làm kiếm tiền gì cho ai đây? Bây giờ con xui xẻo gặp tai nạn, chứ bộ con muốn chắc. Bà Lý khẽ nhếch miệng. Chứ mày là con tao, mày phải có trách nhiệm lo cho tao, đó là chuyện dĩ nhiên. Bây giờ mày kể công hả? Chứ cái công tao đẻ mày ra rồi nuôi mày lớn, mày bỏ đi đâu? Hồng uất ức lắm, nhưng nó không nói được. Nó quay ngoắt bỏ đi xuống dưới bếp vì không muốn phải cãi nhau với chính má mình. Hồng ngồi co ro một góc trong căn nhà bếp âm u, còn xộc lên cái mùi dầu mỡ tanh nồng hôi hám. Nó suy nghĩ về cuộc đời của mình, rồi thầm oán trách vì không lẽ nào nó lại phải đeo cái gương mặt đầy sẹo này đến suốt cuộc đời hay sao? Đột nhiên, ở phía trong tủ lạnh, lúc này lại vang lên một chuỗi âm thanh gì đó rất lạ. Cứ lột cột kéo dài, làm cho Hồng cũng phải liếc mắt qua nhìn. Nó khẽ nhíu mày rồi nói. Gì vậy trời? Không lẽ má bà để cá sống ở trong đó? Mà bà đi chợ từ hồi chiều mà ta. Không lý nào giờ này cá nó còn sống vậy được. Hồng vừa dứt lời thì lại thêm một tiếng bợp nữa vang lên. Nó không chịu được sự tò mò, cho nên mới đứng dậy mà bước tới bên cái tủ lạnh để kiểm tra. Nhưng khi cánh cửa vừa được mở ra thì cái thứ bên trong lại làm cho Hồng chết điếng. Bởi đó là một cái đầu người với đôi mắt đen thui còn đang mở to trừng nhìn Hồng không chớp mắt. Hồng quá đội thất kinh. Nó hét lên một tiếng rồi ngã phịch xuống dưới nền đất. Sau đó đưa hai bàn tay lên để che kín lấy mặt của mình. Bà Lý đang nghe đài ở trên nhà cũng hớt hơ hớt hải chạy xuống. Bà nhìn thấy Hồng đang ngồi mệt dưới đất thì mới vội vàng hỏi con. Ủa gì vậy? Sao tự nhiên mày ngồi đó hả? Hồng nghe thấy tiếng của má mình thì liền mở mắt. Nó vừa thở gấp vừa nói đứt quãng. Có người chết má ơi. Bà Lý thoáng chau mày, cứ nhìn Hồng đăm đăm rồi lại thở hắt ra một câu, nói. Mày lại hút bá thuốc đó nữa hả? Nên giờ bị ảo giác chứ gì? Hồng lắc đầu mày mày. Nó vừa méo máu vừa đưa tay chỉ lên trên tủ lạnh mà nói chứ không dám nhìn. Ở trên đó có người chết đó mà. Bà Lý ngó nghiêng theo ngón tay của Hồng chị, nhưng đâu có thấy cái gì ngoài rau củ. Bà lắc đầu nói tiếp. Mày đúng là bị ngáo mà. Thôi giờ bộ ngủ giùm tao một cái. Suốt ngày ăn ở không ăn nói bậy bạ, làm hết hồn hết vía. Hồng cũng ấm ức, bởi làm sao mà má mình lại không nhìn thấy. Nó lấy hết can đảm để ngó lên, mặc dù đã chuẩn bị sẵn tâm lý, nhưng lạ thay, Hồng lại không nhìn thấy cái đầu người kia ở đâu nữa. Ngăn tủ lạnh hoàn toàn trống rỗng, chỉ còn vài cái trứng với mấy cọng rau xanh. Hồng thoáng ngơ ngác vì không thể tự mình giải thích được, nhưng nó ý thức rõ ràng là bản thân của mình đang vô cùng tỉnh táo. Hồng cứ ngồi đó đần ra cho tới khi bà Lý phải la lên thì nó mới chịu đứng dậy mà đi vào trong buồng. Nhưng tới nửa đêm, trong khoảng không gian đặc mà u tối, Hồng đang say giấc nồng thì bỗng nghe thấy có tiếng lụp bụp từ đâu đó phát ra.
Nó mơ mơ màng màng mở mắt ra rồi chậm rãi ngồi dậy. Hồng khẽ nhướng mi mắt bởi vẫn còn đang trong cơn say ngủ mà tự hỏi một mình. Cái gì vậy? Đang đêm hôm mà còn chặt đéo gì không biết. Hồng mệt nhoài bước xuống giường. Nó chậm rãi đi ra ngoài để nghe ngóng thì mới xác định được là tiếng động đó phát ra từ dưới bếp. Hồng lại thoáng nhíu mày, đăm chiêu tự nói một mình. Giờ này mà không lẽ má còn nấu nướng gì nữa hả ta? Nghĩ vậy, nó mới bắt đầu đi xuống bếp. Nhưng Hồng chỉ nhìn thấy bóng lưng của bà Lý đang đứng xoay người để chặt cái gì đó ở trên tấm thớt gỗ. Nó ngáp dài hỏi: Má ơi, nửa đêm rồi má còn chặt cái gì vậy? Không để sáng rồi làm. Nhưng bà Lý không trả lời, cứ liên tục chặt bụp bụp làm cho Hồng cảm thấy vô cùng khó chịu. Nó bước nhanh tới nói giật ngược: Má ơi! Nhưng Hồng lại đứng sững bởi khi nó níu lấy vai của bà Lý để xoay người lại thì nó mới nhận ra đó không phải là má của mình mà là một người đàn bà nào đó vô cùng xa lạ. Hồng liếc mắt nhìn lên thớt thì liền thất kinh khi trông thấy một cái đầu người đang được đặt chém chệ ở trên đó với đôi mắt còn đang mở trừng trừng. Hồng như chết điếng đi. Nó ngã phịch xuống dưới đất, mặt mày tái nhợt vì nó nhận ra cái đầu còn dính bê bết máu kia có khuôn mặt giống mình như đúc. Người đàn bà trên tay đang cầm con dao bầu lúc này mới từ từ ngồi xuống nhìn Hồng mỉm cười. Bà ta để lộ ra hai cái tròng mắt xanh lè, sau đó cất giọng nói âm u: Con gái, ăn hủ tiếu không? Ta làm cho. Hủ tiếu ngon lắm, được nấu với thịt rất tươi. Hồng đã lờ mờ đoán ra được. Nó bắt đầu mếu máu, nước mắt nước mũi chảy ròng ròng mà lắc đầu run run. Không, con sai rồi. Con làm ơn tha cho con đi. Người hại chết con không phải con mà. Ngay lúc này, ánh đèn điện ở trong nhà bếp lại đột nhiên sáng lên. Bà Lý bước xuống rồi thoáng ngạc nhiên nhìn con gái. Mày làm gì đó Hồng? Nửa đêm nửa hôm mắc chứng gì xuống đây ngồi làm nhảm mình vậy? Hồng vì quá sợ hãi mà không thể mở miệng ra để giải thích được. Nó cứ mếu máu khóc ròng làm cho bà Lý cũng cảm thấy hơi lo lắng. Bà bước dội tới đỡ lấy con, dìu Hồng đi trở vô buồng rồi vừa đi vừa nói: Thôi để sáng mai tôi đưa mày vô bệnh viện kiểm tra lại đầu óc coi. Không chừng té xem bữa giờ còn ảnh hưởng á. Đúng là khổ thiệt mà. Nhưng Hồng lại ôm cứng lấy má mình không chịu buông ra. Nó lắc đầu ngoại ngoại đòi bà Lý phải cho ngủ chung bằng được. Bà Lý không biết Hồng rốt cuộc bị cái gì nhưng vẫn gật đầu lia lịa nói trấn an: Được rồi, ngủ đi cái con này. Cứ như vậy cả một đêm dài trôi qua. Chỉ có bà Lý là nằm ngủ ngáy đều đều, chứ Hồng thì cứ hễ nhắm mắt vào lại nhớ đến gương mặt của người đàn bà quái quỷ kia. Nó không tài nào ngủ được cho tới khi trời sáng, rồi mệt quá mới thiếp đi được một giấc thật dài. Còn Bảo thì mấy ngày nay xem chừng công việc buôn bán có phần ế ẩm. Nó đi hết từ đầu trên tới xóm dưới, mời mọc hoài cũng không có mấy người nào muốn ủng hộ cho một thằng thanh niên với sức dốc còn khỏe mạnh. Bảo chán nản nhìn vào sắp vé số trên tay rồi lại xem giờ xong tự nói một mình: lại phải đi trả lại cho đại lý nữa rồi. Vậy là Bảo bắt đầu rảo bước trên con đường mòn khi bóng nắng cuối ngày cũng dần buông tắt. Nó đi thật nhanh, cốt yếu chỉ để cho kịp giờ trả số, chứ nếu không thì là ôm một đống thì biết lấy tiền đâu ra mà trả. Nhưng mà đang đi gòn trấn, Bảo lại bị dấp một cục đất khô to đùng làm cho nó bị té nằm sóng xoài ra đất. Cái chân cũng bị trật khớp, đứng dậy không nổi, mà ở trên đường lúc này thì không hề có ai qua lại. Bảo bất lực cố ngồi gượng dậy. Nó đưa tay tự xoa bóp bắp chân của mình, rồi nhìn sang sắp vé số khẽ thở dài than vãn: xong rồi, ôm tiếp nữa. Đã nghèo còn mắc cái eo, chán thiệt á. Cho tới khi trời chuyển màu chạng vạng thì Bảo mới có thể đứng lên lết được về nhà. Nó vừa mệt vừa đói. Bảo không nghĩ được gì lúc này ngoài một mâm cơm ngon lành của chị Năm. Gương mặt của nó trùng xuống.
Hai tiếng má ơi cũng không dám thốt ra thành lời, vì nó biết tội của mình không thể nào tha thứ được. Nhưng Bảo đâu hề hay biết, khi bóng lưng của nó vừa khuất dạng trên con đường mịt mù như chính cuộc đời của mình, thì có một đôi mắt cũng đang nhìn theo nó đăm đăm. Ánh mắt chứa chan tuy thoáng mơ hồ, nhưng vẫn trông thấy được cả trăm ngàn sự yêu thương ánh lên không hề thay đổi. Sáng hôm sau, Bảo đi ra ngoài đại lý để làm vé số bán tiếp. Trong khi nó còn đang chuẩn bị tâm lý để nói với ông chủ cho mình nợ, thì ông đã vội vã chạy ra, mặt mày hớn hở chộp lấy vai của Bảo mà nói: "Sao rồi? Người ta cho mày được bao nhiêu?" Bảo thoáng ngơ ngác, nó khẽ nhíu mày hỏi lại: "Là sao chú? Ai cho? Mày cho gì?" Ông chủ đại lý cười hề hề nói: "Thì số hôm qua mày lấy đó, nó ra giải đặc biệt, tao nhớ là tới 20 tờ lận đó nghe." Bảo nghe thông tin như sét đánh ngang tai. Nó không thèm nói gì thêm mà bước lại quầy, nhìn đăm đăm vô tờ giấy kết quả. Bảo nhớ rất rõ là hôm qua mình đã bán hết 15 tờ giấy số, còn lại 5 tờ thì ôm. Bảo muốn dở qua, nó chạy vụt đi trong sự khó hiểu vô cùng của ông chủ đại lý. Vào thời này thì mỗi tờ giấy số chỉ có 2.000, cho nên việc chi ra Bảo trúng được số tiền cũng không hề nhỏ. Nó không dám đi ra ngoài mà chỉ khư khư ở trong nhà lo giữ số tiền do ông trời ban tặng. Bảo cũng suy nghĩ kỹ rồi, nó lặng lẽ lập bàn thờ cho chị Năm, nhưng tất nhiên là chị giấu kín ở trong buồng, bởi chồng xóm vẫn đang nghĩ rằng là chị đã bỏ nhà đi, chứ đâu hề hay biết về cái chết của chị. Bảo quỳ xuống trước ba chị của má mình. Nó dập đầu nói trong hai hàng nước mắt: "Má ơi, con bất hiếu, con là thằng nghịch tử đáng chết. Con xin má hãy tha lỗi cho con. Con biết mình sai rồi. Con ước gì bây giờ có má bên cạnh để cho con có thể trả hiếu cho má, má ơi." Một luồng gió lạnh bất chợt thổi ngang qua, còn mang theo cái mùi hương quen thuộc, làm cho Bảo lại vững tin hơn vào việc chị Năm đã linh ứng. Nó càng khóc nhiều hơn, bàn tay khẽ run khi chạm vào bài vị của má mình. Một thời gian sau đó, Bảo cũng dần trở về với cuồng quay cuộc sống. Nó bắt đầu mở lại quán hủ tiếu, rồi thuê thêm nhân viên. Người ta thấy Bảo lúc này biết lo làm ăn thì cũng mừng thay cho nó mà tới quán ủng hộ mỗi ngày một nhiều. Riêng ông bà hai hàng xóm thì cảm thấy hơi lạ, mới mon men tìm Bảo dò hỏi: "Nè, tiền ở đâu mày mở quán vậy?" Bảo mỉm cười nhẹ giọng đáp: "Dạ, má con gửi về cho con. Dạo này má con ổn định ở trên tỉnh rồi. Má con thương con lắm." Ông hai nghe vậy thì cũng cảm thấy nhẹ lòng. Bao nhiêu khúc mắc trong lòng từ bấy lâu nay cũng được cởi bỏ. Ông nhẹ nhàng đặt tay lên vai của Bảo, nói: "Vậy là tốt rồi. Thôi, cố gắng nghe mày." Bảo gật đầu khẽ dạ. Nó cũng thấy nhẹ nhõm phần nào khi đã rửa sạch cho má mình nỗi oan khuất. Mặc dù Bảo biết cái tội của nó là muôn đời không thể nào xóa sạch được. Công việc mỗi ngày càng phát triển, Bảo cũng ăn nên làm ra nhiều hơn. Tụi thằng Nam thấy vậy thì cũng có đôi lần mon men tới hỏi thăm, nhưng Bảo lại không hề muốn tiếp chuyện. Nó chỉ kêu nhân viên phục vụ nhu cầu ăn uống xong rồi bỏ vào trong nhà. Thằng Nam nhớ tới lần bị ma dọa cho chết khiếp. Nó khẽ nhíu mày nói với cả đám: "Ê, không lẽ thằng này nó chơi ngải sao tụi bay? Sao tự nhiên nó vào nhanh dữ vậy?" Một thằng thanh niên nhanh nhảu lên tiếng trả lời: "Dạ Lâm nghe, em nghe đồn là nó có idol đó." Một thằng khác lại chen ngang: "Không phải đâu, em nghe mấy người ở trên thị trấn nói là nó trúng số, hình như là tới 5 tờ lận đó." Nam khẽ gật gù, trong đầu liền nảy sinh ra một ý định bất chính. Tối đêm đó, Nam cùng với cả đám bạn của mình kéo nhau đi tới nhà của Bảo. Tụi nó canh me, đợi khi Bảo tắt đèn thì mới hất hàm ra hiệu Bảo nhặt.
Nam là một thằng bạo gan nhất, cho nên nó mới đứng lên nói nhỏ với cả đám còn lại: tụi bay ở bên ngoài này canh chừng đi, để tao khoét chết chui vô, có gì thì hú lên để tao biết nghe. Cả đám gật đầu trầm trách. Nhưng khi thằng Nam chỉ vừa mới dùng tay khoét một lỗ vừa đủ rộng ở trên vách nhà thì nó đã thét bật ngược trở ra, mặt cắt không còn giọt máu. Bởi cái thứ mà Nam nhìn thấy là một khuôn mặt trắng giả cùng với đôi mắt xanh lè đang đối diện với mình. Nam nhận ra ngay đó chính là bóng ma hôm trước. Nó bắt đầu lết dài ra phía bên ngoài, miệng mồm cứng ngắc, chỉ có thể lắp bắp nói trong cổ họng: Mama, trời quỷ thần ơi, quỷ thần thiên địa ơi, có ma. Sao mỗi lần con đi ăn cắp là gặp ma vậy, trời ơi. Cả đám nháo nhào theo, chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra thì cũng nhìn thấy y chang như thằng Nam. Vậy rồi mạnh thằng nào thằng nấy cũng thi nhau bỏ chạy, không dám ngoái đầu lại nhìn thêm một lần nào nữa. Còn ở trong nhà, thằng Bảo thì vẫn ngủ ngon lành, không hề hay biết chuyện gì xảy ra. Một tháng sau đó, Bảo đang lay quay dọn dẹp quán xá vào một buổi chiều tối muộn. Khi nhân viên lúc này cũng đã về hết thì Hồng đột ngột xuất hiện. Nó hất hàm nhìn Bảo, nói giọng xiên xỏ: Chà, dạo này siêng năng dữ ta, làm ăn khấm khá rồi, sao không thấy tới tìm em vợ? Bảo ngước lên nhìn. Tuy chưa nhìn thấy Hồng sau lớp khăn che mặt, nhưng nó đoán ra được giọng nói. Bảo vội vàng đáp trả: tìm cô làm gì? Không phải cô đang rất vui vẻ với hàng tá đàn ông đó hay sao? Hồng vẫn với thái độ khinh khỉnh, nó nói tiếp: Chuyện của tôi coi ra anh cũng tìm hiểu kỹ quá ha. Sao đây, vẫn chưa quên được tôi đúng không? Bảo nhếch miệng trả lời: cô bớt ảo tưởng đi. Chuyện của cô không cần tìm hiểu tôi cũng biết. Tiếng lành đồn xa quá mà. Hồng bắt đầu cảm thấy tức tối. Nó đưa tay tháo bỏ lớp khăn che mặt ra, khiến Bảo cũng phải giật mình, vì khuôn mặt của Hồng bây giờ mang đầy những vết sẹo chi chít. Hồng trích lên qua kẽ răng: Bây giờ tôi tàn rồi, không làm ăn được gì nữa. Anh khôn hồn thì đưa tiền cho tôi, nếu không tôi phanh phui chuyện này trước anh hại chết mẹ anh. Bảo giật nảy mình, nó vội ngó nhìn xung quanh. Nó muốn lao ra để bịt miệng của Hồng lại, nhưng không thể. Bảo gằn giọng đáp: cô dám sao? Hồng vênh mặt lên nói: Ủa, mắc gì tôi không dám. nếu cô phanh phui ra thì bản thân của cô cũng không trách được tội đồng lõa đâu ha. Còn cái chuyện phi tang mà cô đã làm nữa đó. Hồng lại bật cười trả lời: Rồi sao, chết thì cùng chết. Dù sao cuộc đời tôi cũng tàn rồi, tôi không ngại ngồi tù chung với anh đâu. Bảo bắt đầu lâm vào thế bị động. Nó im lặng một lúc lâu, rồi mới khẽ hít vào một hơi thật sâu, trầm giọng nói với Hồng: được rồi, cô muốn nhiêu tiền? 50 triệu, không thêm không bớt. Bảo gật đầu trả lời: được, cô vào nhà đợi tôi đi, tôi sẽ đưa cho cô không thiếu một xu. Hồng mỉm cười hài lòng rồi đi thẳng một bước vào trong nhà. Bảo ở bên ngoài nhanh chóng đóng sạch cửa. Nó chậm rãi đi theo sau, mà đôi mắt hằn lên một tia sát khí đến lạnh người. Hồng chễm chệ ngồi trên bộ ghế gỗ. Nó bắt chéo chân nhìn Bảo, nói thản nhiên: Lẽ ra tôi còn đòi hơn con số đó, nhưng mà thiết nghĩ anh buôn bán cũng cực khổ, nên thôi, tôi lấy nhiêu đó thôi. Bảo nhếch mép nhẹ. Nó xoay người bước đi vô trong buồng, chứ không thèm trả lời Hồng. Được một lúc sau, Bảo đi ra với đôi bàn tay giấu sau lưng. Nó nhìn Hồng nói: cô sẽ được như ý mà cô muốn, và vĩnh viễn chỉ có thể dừng lại ở con số đó mà thôi. Hồng khẽ nhíu mày vì vẫn chưa hiểu được câu nói đầy ẩn ý đó của Bảo. Nó đứng lên định bước tới nhận tiền thì Bảo đã lạnh lùng tặng cho Hồng một nhát dao chí mạng ở chính giữa lồng ngực. Hồng vì bị bất ngờ nên không kịp làm gì. Nó mở to đôi mắt ra nhìn Bảo trân trối. Nhưng như vậy Bảo vẫn không hề cảm thấy gớm tay. Nó tiếp tục bồi thêm nhiều nhát lên khắp cơ thể của Hồng, cho tới khi Hồng đổ gục xuống dưới nền nhà lạnh băng. Máu đỏ tuôn ra loang lổ trên đất. Sau đó Bảo đi tự thú. Nó thừa nhận hết mọi tội trạng của mình.
Và tất nhiên còn có thêm vụ ngộ sát đối với chính người mẹ ruột của nó. Bà Lý thì nhận xác con trong sự đau đớn đến tận cùng. Bởi cho tới tận bây giờ bà mới hiểu được dù có bao nhiêu tiền cũng không thể nào đổi lấy mạng của đứa con gái mà mình đã đứt ruột đẻ ra. Bảo ngồi trầm tư sau song sắt để chờ ngày thi hành án tử. Nhưng thật kỳ lạ thay, nó lại cảm thấy vô cùng thanh thản chứ không hề sợ hãi. Thậm chí nó còn mỉm cười nhìn vào trong khoảng không tối đen ở phía trước mặt. Bởi vì nó mơ hồ nhìn thấy có bóng dáng thân quen của người mẹ đang đưa tay giãy gọi mình. Thân ảnh của chị Năm mờ nhạt như bức màn sương giăng với vẻ mặt thoáng buồn. Chị đưa ánh mắt ngấn lệ nhìn đứa con trai yêu dấu mà cất lên giọng nói đầu tiên kể từ khi chị chết. Má không thể bảo vệ con được nữa. Má xin lỗi con. Là tại má sai lầm để cho con trúng số. Dạ như... Bảo mỉm cười bình thản. Nó đưa bàn tay ra như cố giới lấy bóng ảnh của chị Năm mà cất lên tiếng lòng của mình sau bao nhiêu nỗi dằn vặt đã qua. Má đưa con đi theo chứ. Hai má con của mình sẽ lại ở bên nhau. Con xin lỗi má. Con là thằng nghịch tử. Nhưng tới khi con hiểu ra thì đã quá muộn rồi. Dù có 100.000 kiếp sau, con cũng không thể nào bù đắp được tội lỗi của mình. Chị Năm khẽ mỉm cười, đưa bàn tay ra cho Bảo nắm lấy. Tới sáng hôm sau, khi quản giáo tới kiểm tra thì mới phát hiện ra nó đã chết từ lúc nào. Và câu chuyện của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã dành chút thời gian lắng nghe chuyện của ngày hôm nay. Và nếu như những quý vị khán giả mà thế hệ khoảng ba mấy 40 kiểu chàng chàng như mình á, thì có cảm thấy được là cái cốt truyện ngày hôm nay nó na ná như một cái chuyện mà ngày xưa ơi là xưa ở Việt Nam mình không? An đang có một cái cảm giác là nó giống như cái vở cải lương Hoàng hậu không đầu đó quý vị. Đúng không? Đó là cái vở cải lương mà An ám ảnh tới tận bây giờ. Bởi vì đó là lần đầu tiên An biết ma là cái gì. Nó cũng như chuyện của ngày hôm nay. Cũng bị chặt đầu, rồi cũng hiện hồn, rồi lấy cái đầu ra cầm một bên. Rồi một cái giống nữa là cái gì? Là một cái tình thương yêu cao cả của người mẹ, cho dù bị con của mình hại chết, nhưng vẫn không thể nào ra tay sát hại con của mình để trả thù được. Bởi vì sao? Bởi vì đó là tình mẫu tử. Cho dù con của mình có tội lỗi như thế nào đi nữa, có tày trời như thế nào nữa, thì người mẹ, cái tình người mẹ lúc nào cũng bao dung cho người con hết. Đó là một cái tình thiêng liêng rất là hay. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại.